Trong video hôm nay, tôi và các bạn sẽ khám phá bên trong mob for World Meat. Không biết là bên trong cái mob này nó sẽ có những con thú gì hay là điều gì hay ho mới mẻ. Link mod tôi để dưới phần mô tả, các bạn cũng có thể tải về để trải nghiệm nhé. Còn bây giờ thì hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Vừa mới mở mắt ra là đã thấy con Wyvern xương nó đang chờ ở đó rồi. Còn có thêm một con Argentavis, nó đeo vòng vàng đá quý hỏi thăm sức khỏe của tôi. Tôi hồi sinh lại ở ngay gần đó và lần này thì cả hai con nó hỏi thăm tôi cùng một lúc luôn. Tôi đành phải chọn địa điểm hồi sinh mới. Chỗ này cũng không xa chỗ kia là mấy, nhưng được cái là chỗ này nó an toàn hơn. Ở đây tôi gặp con ốc sên to chả bá lửa luôn. Trên người nó có một cái cương nữa, trông như nếu như mà tôi thuần hóa được nó là tôi có thể cưỡi được nó luôn thì phải. Nhưng để thuần hóa được mấy con ốc sên như này, tôi sẽ cần phải có bánh kem cơ. Ở ngay gần đó có một con thỏ, nó đeo một cái giỏ ở trước bụng của nó, bên trong toàn là trứng thôi. Chắc đây là chị Thỏ Ngọc đi nhặt trứng phục sinh rồi. Cũng may là chỗ này có mấy con nó khá là hiền, nó không có tấn công tôi. Đây tôi gặp một con Chike, nó không phải là Chike bình thường, nó là Primal Strike. Xung quanh người nó bốc lên một cái khí gì đó, trông cũng khá là ngầu đấy. Nó còn được trang bị hai cái khẩu canon trên đầu nữa chứ. Hiện tại thì tôi cũng chưa rõ được cái đồ đạc bên trong cái mob này nó như thế nào cả. Tôi sẽ tìm một cái góc xó nào đó an toàn và nghiên cứu những cái đồ dụng cụ bên trong cái mob này. Mấy cái món đồ của Meat tôi thấy nó được chế tạo bởi Meat Đông Hua Bell. Nó là một loại chuông vàng gì đó, trông như cái chuông đeo cổ của Doraemon ấy. Hầu như là cái món đồ nào nó cũng cần chế tạo từ cái chuông đó hết á. Tôi thấy trong này nó còn có cả xe hơi cơ mà. Ngoài những cái món đồ đó thì sẽ có những cái skin của mấy con thú tech và cũng sẽ có thể chế tạo được mấy cái phiên bản triệu hồi nữa. Mấy phiên bản triệu hồi này tôi cũng không rõ nó là boss hay là mấy con thú được thuần hóa sẵn nữa. Cái này thì về sau thì tôi sẽ tìm hiểu thêm sau. Và đây là cây giáo mà tôi sẽ cần phải học và chế tạo đầu tiên. Nó là một cây giáo gây mê của Mob Meat. Cây giáo này thì nó cũng khá là rẻ thôi. Ngoài Mob Meat ra, tôi có thêm Mob Paradox. Nó cũng có một cái bộ công cụ riêng của nó. Hiệu suất của nó thì chưa biết là như thế nào. Nó có một cái bộ đầu fiber vàng khè này nữa. Chỉ số của nó thì không khác gì mấy bộ bình thường cả. Và bộ công cụ tạm thời tôi sẽ dùng là FMK thôi. Có tài nguyên thì tôi sẽ nâng cấp lên sau. Trong lúc đang loanh quanh ở khu vực đó để farm tài nguyên, bất ngờ tôi nghe tiếng nổ ngay bên tai. Ngó sang thì thấy con Primal Strike, nó đang điên cuồng tấn công con bọ cạp. Nó vừa húc vừa bắn canon khá là ghê. Đây là lần đầu tiên tôi thấy con Strike nó hung hăng như vậy luôn á. Nhưng nhờ như thế mà tôi có một cái xác miễn phí, có được một ít chi tin và thịt. Không những là được một cái mà được hẳn hai cái luôn cơ. Ở bên trong cái mob meat tôi thấy nó có một cái bộ đồ này. Bộ đồ này nó khá là rẻ, mà mỗi món được cộng thêm 2.000 giáp cơ. Chỉ có điều là tôi chưa biết chế tạo ở đâu thôi. Wow, ở ngay đó có một con chim cánh cụt, tay nó cầm dân chủ, còn đeo tai phone, kính dâm thì móc ở cổ, trông đúng ngầu luôn ấy. Quả này con nào mà đụng vào nó thì chắc là nát người luôn ấy. Ở ngay phía trên đó tôi thấy một con Deathworm, con sâu cát của mob. Tôi nghĩ là nó sẽ không nhìn thấy tôi đâu, nhưng đó là tôi nghĩ thôi, chứ nó thì vẫn nhìn thấy tôi như thường. Tôi không nghĩ là nó tinh như thế luôn ấy. Đứng xa như thế rồi mà vẫn thấy được ạ. Lúc hồi sinh lại thì may sao đầu vẫn ở trên người tôi. Hình như là do cái mob bia mộ thì phải. Chắc là setting gốc của mob nó có keep inventory, nên thành ra là mỗi khi chết là tôi sẽ không bị mất đồ. Thôi thì như thế cũng được, đỡ phải mất công đi nhặt lại đồ. Tôi cũng đã làm cây giáo gây mê rồi đây. Ở chỗ này tôi thấy có một con cóc thối, mắt nó sáng rực luôn. Túng quẫn quá tôi làm liều đâm vào đít nó mấy phát. Ai ngờ vừa đủ khả năng để khiến nó ngủ luôn mà. Con này thì chỉ cần ăn thịt thường là có thể thuần hóa được rồi. Nhưng khi thuần hóa nó xong thì tôi lại không có yên cưỡi để cưỡi nó rồi, cho nên tạm thời thì tôi vẫn phải chạy bộ. Tôi chạy dọc theo bờ biển thì gặp con bulldog. Tôi lắp thịt xuống ô số 0 rồi đút cho nó ăn để thuần hóa luôn. Thế là cộng thêm một bạn đồng hành, đúng hơn là cộng thêm một bữa tối cho khủng long. Trên đường đi gặp vài con thú hung dữ, tôi cho con cóc thối lao lên liếm bọn nó để giữ an toàn cho tôi. Tôi có gặp một con dơ boa. Bình thường con này nó khá là nhỏ, nhưng với phiên bản của mob này thì nó to vãi đái. Trông có vẻ như là tôi sẽ có thể cưỡi được nó luôn đấy. Tôi đâm ngất nó nhưng mà lại không biết nó ăn cái gì cả. Tôi ném hết túi đồ vào trong người nó để cho nó muốn ăn cái gì thì ăn. Thông thường thì nó hay cưỡi đầu cưỡi cổ tôi, còn bây giờ thì vị thế thay đổi rồi. Tôi đã được cưỡi đầu cưỡi cổ nó. Con này đúng chất là chỉ để cưỡi tạm thời thôi, chứ nó cũng khá là yếu. Tôi có đi ngang qua cái bờ biển này. Ở chỗ này nó khá là hỗn loạn, mà khu này nó khá là nhiều rùa đá. Tôi lại nghĩ ra được một ý. Thông thường thì tôi hay xây nhà trên đất liền. Tự nhiên bây giờ tôi muốn đổi gió một chút, đó chính là xây nhà trên lưng con rùa đá này. Nó cũng sẽ là một trải nghiệm mới đấy. Nhưng để thuần hóa được nó thì thật sự là không dễ dàng một chút nào cả. Sẽ khá là tốn đạn ngủ thì mới có thể thuần hóa được nó đấy. Ở đây tôi có gặp một con gì đó, nó chỉ là một cái đốm sáng thôi. Tên của nó là Whips. Con đó trông nó thế nó cắn khá là thốn.
May là tôi giết được nó trước, chứ nó cắn con dơ boa của tôi cũng nửa cây máu rồi. Khi gom xác của nó thì chỉ có được thịt và da thôi chứ không có gì lạ cả. Ngoài thịt với da thì tôi có nhận được crystal với cả element dust, còn thiếu một crystal nữa là tôi đủ để làm một cái ống nhòm rồi. Tôi sẽ đi giết thêm một con như thế nữa để có 2 miếng crystal và làm ngay một cái ống nhòm. Tự nhiên là tôi thắc mắc một điều, chỉ số của mấy con này nó lạ ghê. Rõ ràng là tôi tăng rất ít mà không hiểu sao tốc độ của con cóc bây giờ nó lên hẳn 1000 luôn. Đấy là mới tăng có 4 điểm thôi nhá. Còn setting của thế giới thì tôi vẫn để bình thường mà. Lâu nay vẫn dùng như thế. Cái này không biết là do mob hay là gì nữa. Cái này thật sự là tôi không biết nha. Cởi trần mặc xịp cũng khá lâu rồi. Tôi sẽ đi hái một ít fiber và làm tạm một cái bộ fiber vàng khè này. Tí nữa có nhiều gia thú thì tôi sẽ đổ sang cái bộ xịn hơn sau. Đi loanh quanh khám phá thì tôi có nhặt được 2 cái nốt box. Có cái này thì tôi sẽ tăng cấp nhanh hơn đấy. Ở chỗ này tôi gặp một con khỉ với bộ lông xanh như tàu lá chuối. Nó đeo một cái khiên ở trên lưng của nó. Không biết là có dùng được hay không mà trông cũng khá là ngầu đấy. Mà nó ăn một loại kibble gì đó, có tên là Instant Golden Kibble. Tôi cũng chưa từng thấy cái loại này bao giờ cả. Mà nó cũng không có công thức để nấu hay là chế tạo luôn. Cũng không biết làm sao để có thể kiếm được cái món đó nữa. Mà lạ ghê, tôi theo sau nó nãy giờ mà không thấy nó bảo gì cả. Bất ngờ nó quay lại nó đấm cho tôi một phát rớt hàm luôn. Tôi hồi sinh lại ở ngay đó. Lúc quay lại thì nó đấm chết hết mấy con thú của tôi rồi. Bố tin sư con chó, nó đấm không thương tiếc luôn cơ mà. Tôi móc cây giáo ra định phóng cho nó một phát. Cây giáo phóng trúng người nó thì không thể lấy lại được, mà cây giáo còn đang cắm ngay mông nó đấy chứ. Tôi phải chạy đi chế một cây khác. Lần này thì tôi đâm thẳng vào mặt nó luôn, rồi dụ cho nó chạy xuống dưới nước. Ý định là tôi muốn dìm chết nó dưới này cơ, nhưng khả năng là chỉ có thể đâm ngất được nó thôi. Thường thì mấy con thú của mob thì nó đâu có oxy đâu. Muốn trả thù mà cũng không được nữa cơ. Cày thế nhở. Loanh quanh khu đó đến tối, tôi gặp con raptor đang bắt nạt con Ankilo. Tôi lấy bola trói con raptor lại và dạy cho nó một bài học là muốn bắt nạt người khác thì phải mạnh hơn đã. Tôi còn gặp một con tuần lộc bị sổng chuồng của ông già Noel nữa. Không biết là có cưỡi được hay không, phải tuần hóa thì mới biết được. Lúc nó vừa mới tỉnh, tôi ngó qua cái yên cưỡi của nó. Công thức chế tạo nó yêu cầu cần có cái framing sâu. Không biết cái đó kiếm ra từ đâu. Cái này chắc của mob Barados. Nếu vậy thì chắc là không cưỡi được nó rồi. Bắt được con thú đi mây về gió, mà mình chỉ có thể đi bộ và nhìn nó cưỡi mây cưỡi gió thôi. Trông có cày không cơ chứ. Trong khu vực này có khá là nhiều bướm sa mạc. Tôi sẽ bắt một con để làm phương tiện di chuyển. Con này tôi thấy nó có khá là nhiều yên, không biết là phải chế loại nào nữa. Trong lúc chờ nó tỉnh, tôi thấy có con này sừng tấm. Ngoại hình của nó trông như thế này thì chắc chắn là tôi sẽ có thể cưỡi đầu cưỡi cổ nó rồi. Và đúng là khi cho nó ăn xong là tôi có thể cưỡi được luôn. Con này nó chỉ được cái là to xác với chạy nhanh thôi, chứ nó không có tác dụng gì cả anh em ạ. Trong lúc chờ con bướm nó tỉnh, tôi lại đi loanh quanh để khám phá tiếp. Thì có gặp con sam biển. Nhìn từ xa thì tưởng nó nhỏ, nhưng đến gần thì nó to vãi chưởng ra. Trông như có vẻ là tôi có thể cưỡi được nó luôn đấy. Ban đầu tôi tưởng là cần phải đánh ngủ nó, đâm mấy cái rồi thì mới nhận ra là phải đút đồ ăn cho nó cơ. Lúc cưỡi nó thì tôi sẽ nằm lên trên lưng của nó. Con này nó có thể di chuyển được trên bờ và có thể bơi được dưới nước luôn. Lần đầu tiên trong đời tôi cưỡi con này luôn anh em ạ. Con bướm sinh nó cũng đã tỉnh rồi đây. Tôi lấy cái yên cưỡi đeo cho nó, nhưng mà cái yên này lại không đeo được. Trong cái đống công thức thì nó có 3 cái yên lận. Có vẻ như trong thế giới nó có 3 loại. Cái loại mà tôi vừa mới thuần hóa xong thì không biết là yên phải chế tạo ở đâu luôn. Thôi thì tạm thời cứ cưỡi đỡ con Sam cũng được, chứ biết làm sao bây giờ. Trên đường đi kiếm bãi metal, tôi gặp con thú zombie. Tưởng đâu nó yếu, tôi cho cả đàn lao vào cắn nhau với nó. Nó đớp mỗi phát cũng hơn 600, thậm chí là còn cao hơn sát thương của mấy con thú của tôi nữa cơ. Và rồi một vài con đã bỏ mạng. Tôi còn duy nhất là một con Sam này thôi. Vừa mới bắt xong còn chưa kịp cưỡi hay làm gì luôn. Chỉ vì một pha ngông cuồng mà chết sạch luôn mà. Tôi nhớ là cái địa điểm lúc đầu, ở chỗ đó nó có một cái bãi metal. Bây giờ thì tôi sẽ quay lại đó để farm vậy. Vừa mới quay lại thì đúng lúc con sâu cát nó chết. Chắc là kiếm chuyện với con chim cánh cụt bị bắn chết đây. Đụng phải ai chứ đụng phải thằng có hàng nóng thì chịu rồi. Nhưng mà nhờ như thế mà cái khu này nó lại được an toàn. Tôi tranh thủ farm metal và cũng có sửa lại một chút với cái chỉ số của thú. Tôi giảm một nửa rồi mà chỉ số đã tăng vẫn cao ạ. Tôi nghĩ chắc cái này nó do mob đấy, chứ không phải là do setting đâu. Metal đã có, bây giờ thì chuẩn bị nung thôi. Nhưng ở đây nó có 2 loại lò nung. Một loại của Barados, cái còn lại thì của Vanilla. Không biết cái lò của Barados công suất của nó như thế nào, nên là tôi sẽ chế thử luôn. Ngoại hình bên ngoài thì có khác với Vanilla một chút, và cái cách của nó nung thì vẫn là bằng gỗ thôi. Ngoài cái lò nung ra, tôi thấy có cái bàn chế tạo của Meat. Đây cũng là mục tiêu chính trong video này. Ngoại hình của nó khá là đẹp, bên trong đó trông giống như một cái hòn đảo bị thu nhỏ vậy. Và thứ đầu tiên tôi cần chế bên trong này, đó chính là bộ đồ 2000 giáp mỗi món đây. Cái bộ giáp này cực kỳ xịn luôn đấy. Nhưng vừa mới chế xong, còn chưa kịp ngắm cái gì cả, tôi bị con quay vươn xương nó nướng chín luôn.
Cũng may là lúc quay lại con Sam của tôi nó vẫn còn sống. Tôi mang con Sam quay lại để trả thù. Cắn được mấy cái thấy sát thương tưởng đâu là ăn ngon. Ai ngờ khi bị nó đớp lại trong một phát thì thốn vãi chưởng luôn. Một đớp của nó là bằng 3 đớp của con Sam của tôi luôn á. Cái này mà cứ đứng đó thì chắc chắn là chết luôn chứ không có thể nào mà sống được. Tạm thời thì cứ dụ nó ra xa trước cái đã. Tôi đặt lại một cái nền mới và đi loanh quanh khu vực đó để farm lại tài nguyên. Lúc quay về tôi gặp con Crystal Wyvern. Nó đang đậu ở đó luôn. Bọn Wyvern này nó là của mob Crystal Island, nên bọn này nó khá là hiền. Nó ăn một cái loại Crystal gì đó có tên là Leonithic Crystal. Món đó trông khá là lạ. Tôi tìm thử cái công thức của nó thì nó cũng không khó để chế tạo đâu. Chỉ cần có fiber, quả đen và gỗ là có thể chế tạo được rồi. Tôi chế tạo lấy một viên rồi đặt nó xuống ô số 0. Sau đó là cho nó ăn. Như vậy là đã có thể thuần hóa được nó rồi. Vậy mà từ đầu đến giờ không biết là tôi làm gì mà không thuần hóa nó nhỉ. Con Wyvern này nó là hệ nước. Sát thương của nó cũng được 1600. Cũng khá ổn chứ không đến nỗi nào đâu. Khu vực này bây giờ cũng khá là an toàn rồi. Tôi sẽ tranh thủ farm tài nguyên để lên đồ thôi. Tôi xem qua mấy cái công cụ cao cấp hơn thì thấy nó có 2 loại. Một loại của Barados và loại còn lại là Vanilla. Khả năng công cụ của mob nó sẽ có gì đó xịn sò và hiệu quả hơn. Nhưng để làm được mấy công cụ của Barados thì sẽ cần phải có Barados sâu. Mà mấy cái đó thì chắc là phải giết thú của mob thì mới có rồi. Tôi thì tạm thời cứ dùng đồ đá trước cái đã. Ngoài ra nó còn khá là nhiều đồ khác nữa. Tôi sẽ tìm hiểu từ từ sau. Tôi chế mấy cái công cụ bằng đá và có mang đi farm thử. Hiệu suất nó cho thì không nhiều cho lắm, nhưng được cái là nó khá là đẹp. Nói chung cứ đẹp là ăn điểm rồi. Chưa tính đến là hiệu suất. Mấy cái mob đó thì nó có bàn chế tạo riêng của nó. Tôi sẽ đặt mỗi thứ một cái để thỏa mãn cái tính tò mò. Bên trong mỗi cái bàn nó là nơi để chế tạo những cái món đồ bên trong của từng mob. Và 2 cái mob mà tôi thêm vào, Parados và Bugnacial. 2 mob này nó đều có mũi tên ngủ riêng. Tôi cũng không biết là loại nào sẽ ngon, cho nên sẽ phải có một cái bài test cho 2 loại mũi tên của 2 mob. Bây giờ thì tôi sẽ đặt cái bàn của FMK ra và bắt đầu cho thịt vào để làm thịt thối. Trong lúc chờ thịt nó thối, tôi cứ xem qua công thức của nỏ thì Parados nó cũng có một cái loại cây nỏ riêng của nó. Nhìn sơ qua thì thấy cái màu sắc của nó trông cũng khá là đẹp. Không biết là nó có lấp lánh giống mấy cái công cụ không nữa. Nhưng trước mắt là thấy nguyên liệu nó mắc hơn của Vanilla rồi đấy. Tôi phát hiện ra một điều là cái lò nung này nó nung metal khá là nhanh. Mới bỏ vô một chút là đã có gần 200 thỏi rồi. Tôi sẽ chế tạo cây nỏ của Parados để xem nó như thế nào nhá. Khi cầm lên thì nó không khác gì cây của Vanilla cả. Cứ tưởng đâu là nó lấp lánh giống cây rìu hay là cây cúp chứ. Tiếp theo là đến hiệu suất của tên ngủ này. Tôi sẽ chế loại của Barados trước. Mục tiêu của tôi vẫn là bắt một con rùa đá, nên tôi sẽ trực tiếp bắn lên trên người nó để test luôn. Một phát bắn của tên ngủ này nó được 2k5 turbo. Xem chừng là cái mũi tên này không được nhiều lắm rồi. Nếu mà dùng cái mũi tên đó thì sẽ tốn khá là nhiều đấy. Tiếp theo là đến mũi tên của Bugnacial. Để chế tạo được cái mũi tên đó, nó tốn của tôi là 250 quả đen và 5 miếng thịt thối. Nó khá là đắt nha. Hy vọng là hiệu suất của nó tốt hơn. Và tôi cũng sẽ chuyển sang cây nỏ bình thường luôn để xem nó có khác gì với cả Barados không. Một phát bắn từ 11.900 nó lên hẳn 17.900 luôn. Nó được hẳn 6.000 turbo trong một phát luôn đấy. Mũi tên của Bugnacial nó ngon hơn hẳn. Đúng là nó đắt sắt ra miếng mà. Như này thì tôi sẽ cần phải chế khoảng 100 mũi thì mới có thể bắn ngủ được con rùa đó. Nhưng để chế tạo được 100 mũi thì tôi sẽ cần phải farm rất nhiều quả đen. Cho nên là tôi sẽ cần phải tìm một con gì đó để farm thôi. Chứ hái bằng tay thì chắc là đến Tết 2027 mất. Ở chỗ này tôi thấy có con hà mã, không biết là nó có farm được hay không. Tôi sẽ thuần hóa nó để test thử luôn. Cách mà tôi thuần hóa nó thì cũng khá là đơn giản thôi. Tôi sẽ cho con hà mã nó tấn công con Sam, còn tôi thì sẽ luồn ra sau đít của nó và chọc liên tiếp vào đít nó. Bố tiên sư con này đâm phát nào lại ẻ phát đó. Cái này đúng kiểu là đâm phọt pịa này. Mà trông nó có vẻ khá là hưởng thụ nha. Lúc nó ngất là đã có một đống pịa đã được thải ra rồi đấy. Và thuần hóa con này thì cũng khá là dễ. Chỉ cần cho ăn trái cây là được rồi. Mà để cho nhanh thì tôi cho nó uống cái bình tem minh luôn cho nó nhanh. Khi nó tỉnh thì nó yêu cầu cần có yên cưỡi. Và con hàm mã này nó là thú của mob Bugnacial, nên yên cưỡi của nó cũng phải chế tạo đúng trong cái bàn của nó cơ. Chế tạo yên cưỡi xong thì tôi mang đi farm thử thì mới nhận ra là con này không thể farm được anh em ạ. Con này đúng chất là chỉ có ăn nhiều với ẻ nhiều thôi. Tôi sẽ phải đi tìm một con khác. Ở đây có con Tri nhưng nó là Primal Tri. Có muốn thuần hóa nó thì cũng không được. Ngay gần đó tôi gặp một con Basilisk. Con này nó là thú của mob nên khá là ghê. Lúc tôi dụ nó chui lên thì vô tình để nó cắn một phát. Tôi cứ nghĩ chắc là sẽ không sao đâu, nên là cứ thong thả giết nó. Sau khi giết xong, tôi mới để ý cái turbo của con Wyvern nó đang tăng liên tục. Bay được một đoạn chưa kịp về đến nhà là nó ngất giữa đường luôn rồi. Tính ra là con Basilisk đó nó ghê phết đấy chứ. Ở ngay chỗ con Wyvern nó ngất, tôi thấy có một con Mammoth. Cấp độ của nó cũng khá là cao. Tôi sẽ thuần hóa nó để dùng nó farm quả và farm gỗ. Để cho nó nhanh tỉnh thì tôi sẽ cho nó ăn kibble luôn.
Bây giờ thì tôi sẽ quay về nhà làm cho nó yên cưỡi trước đã. Lúc quay về thì tôi bị con Stego nó dí. Rồi ngay đó có một con Rex gì đó, người nó toàn điện không thôi. Nó nhìn thấy tôi nên là dí theo luôn. May là tôi còn kịp chạy về nhà và ngồi lên trên con Sam. Tôi tính đánh nhau với con Rex đó luôn, nhưng mà con Rex nó cắn thốn quá trời. Con Sam của tôi thậm chí là không gây được sát thương luôn cơ. Con Rex này trông có vẻ khá ghê nha. Tôi lắp tên ngủ vào và đu lên trên vách núi gần đó. Tôi sẽ bắn ngủ nó để thuần hóa luôn. Sau khi thuần hóa xong thì hiện tại thì tôi chưa có đủ nguyên liệu để làm yên cưỡi cho nó, nên là chắc về sau thì tôi sẽ làm sau. Bây giờ thì tôi dành tài nguyên ít ỏi để làm yên cưỡi cho con Mammoth trước đã, vì tôi sẽ cần đến nó để farm quả mọng. Hiệu suất farm của con Mammoth này thì khỏi phải bàn luôn, mới khều có vài cái thôi mà đã thu thập được quá trời quả mọng rồi. Sau vài phút là được hẳn hơn 5.000 luôn. Với cái số lượng đó thì chưa đủ đâu, tôi sẽ cần phải farm thêm đấy. Sau một lúc vừa farm vừa chế tạo thì có được cái số lượng tên ngủ vừa đủ luôn rồi. Tôi dùng nỏ móc bám lên cái vách núi gần đó. Mục tiêu thuần hóa của tôi là con rùa đá này. Nó tốn của tôi đâu đó cũng 60 đến 70 mũi đấy. Con rùa đá này thì nó ăn thịt nên cũng khá là dễ thuần hóa. Và đây là cái công thức chế tạo cái yên của nó đây. Những thứ khác thì không nói rồi, chỉ có cái cell fragment thôi. Có lẽ là tôi sẽ cần phải giết một con cua đá như thế thì mới có được cái cell fragment. Ở khu này rùa đá khá là nhiều nên cứ chọn đại một con mà giết thôi. Sau một quá trình dài đổ máu gãy xương thì tôi cũng đã thuần hóa được con rùa đá rồi đây. Mục đích ngay từ ban đầu tôi gặp nó luôn đấy. Trên lưng con này thì có thể đặt được foundation, vậy chắc là có thể xây nhà được trên này rồi. Chỉ có điều là không mở rộng được thôi. Tôi dọn dẹp hết đồ đạc bên dưới căn nhà tạm và chuyển lên trên căn cứ di động mới của tôi. Còn mấy con thú mà tôi đã thuần hóa được nữa, tôi sẽ cần phải đi kiếm crystal để làm vài quả cầu tu thú để mang chúng nó theo chứ. Tôi mang con wyvern lên trên mấy cái ngọn núi cao. Kiếm crystal thì chỉ có lên trên này là nhanh nhất thôi. Sau khi đã có crystal, tôi về nhà chế tạo vài quả cầu tu thú rồi gom bọn thú của tôi mang theo. Bây giờ thì thoải mái lên đường đi khám phá thôi. Khám phá thế giới bằng ngôi nhà di động như thế này, nó cũng là một trải nghiệm thú vị đấy. Tôi phát hiện ra là con rùa biển này, khi nó lặn xuống dưới biển, đồ đạc mà tôi đặt trên lưng của nó vẫn còn nguyên si luôn. Thế này tính ra làm nhà ở dưới nước được luôn đấy chứ nhỉ. Ở đây có một con bulldog dạng khổng lồ. Khi mà tôi gặp mấy con hay cưỡi đầu cưỡi cổ tôi, nó đang trong hình dạng to xác như thế này thì tôi thích lắm, bởi vì bây giờ tôi được cưỡi đầu cưỡi cổ nó lại mà. Ui, cái khu vực này nó gợi nhớ cho tôi về cái series 100% thế giới này. Ở đây có một đoàn try luôn. Cái này mà lỡ tay bấm nhầm tấn công thì thôi nhỉ. Chắc là người như cái rổ luôn ấy. Mỗi con húc một cái thôi là chạy không kịp rồi. Trên đường khám phá tôi có tranh thủ farm thêm metal để sau còn làm những thứ cao cấp hơn nữa. Tôi thấy cái lò nung của mob này nó nung khá là nhanh, cho nên tôi sử dụng nó luôn. Trong lúc đi ngang khu đầm lầy, tôi có gặp một đàn tôm bay. Không biết là từ con nào nó triệu hồi ra, nhưng ở khu này nó bay khá là nhiều nha. Đứng tò mò một lúc thì mới nhìn được tên của nó qua ống nhòm. Nó tên là Insect Swarm. Không biết hình dáng của nó như thế nào, nhưng trông có vẻ là có sức hút nha. Sau đó tôi gặp một con unicorn. Mỗi lần nó chạy là đít của nó để lại một cái vệt 7 máu như cầu vồng. Đọc qua thông tin của nó thì khá là bựa. Khi tôi ăn pịa của nó thì sẽ có được cái hiệu ứng tăng XP theo thời gian. Nó giống như mấy cái hộp nót bóc á. Tôi cũng không hiểu tại sao ăn cái gì không ăn lại ăn pịa của nó nhỉ. Sau khi thuần hóa xong thì tôi đứng chờ cho nó ẻ. Lúc đầu thấy cái cục màu nâu này thì hơi nghi ngờ một chút, nhưng khi nó ẻ ra cái cục 7 màu thì mới nhận ra đây mới là pịa của nó. Đây cũng là lần đầu tiên tôi ăn pịa 7 màu trong ARK luôn đấy. Phải bắt chọn khoảnh khắc này mới được. Ôi đúng là nó có tác dụng xịn sò nha. Có được cái hiệu ứng tăng XP theo thời gian, mà nó là một cái loại màu vàng cơ, chứ không phải cái loại thường màu tím đâu. Cái món này mà có ngoài đời thì chắc là đắt giá lắm đây. Di chuyển cũng khá lâu. Tôi quyết định là dừng chân lại chỗ này. Vị trí này là trên một cái đồi cao. Tài nguyên chỗ này cũng khá là phong phú. Tôi đặt một cái bàn chế tạo của Mít ra để nghiên cứu, xem qua mấy cái món nguyên liệu cần thiết để chế tạo. Tôi tìm đến công thức của cái chuông vàng để học luôn. Tiện thể học luôn mấy cái summon thú hay là boss gì đó luôn. Còn cái chuông vàng đó thì đây là nguyên liệu nó yêu cầu đây. Nó cần có thịt cá nướng, element, metal ingot, hoa hiếm và nấm hiếm. Chỉ có element là tôi chưa biết kiếm ở đâu cả. Khả năng cao nếu trong map mà tìm không thấy thì chắc là sẽ phải đánh boss của map rồi. Cũng có thể đó sẽ là cách duy nhất để tôi có thể kiếm được element trong này. Sau đó tôi có dùng máy tìm thú để xem qua mấy con thú của mob meat. Tôi tìm thấy một con tên là Meat Blade. Không biết mặt mũi nó thế nào, nhưng mà thấy máu của nó là hơn 2 tỷ. Không biết là tin có chuẩn hay không. Vì tò mò nên tôi cưỡi wyvern đi tìm nó. Và đúng là máu của nó là 2 tỷ tư. Thuần hóa nó bằng cách là đút ăn cho nó. Và món nó ăn là cái chuông vàng.
được làm từ element lúc nãy vừa mới xem xong đó. Thật sự là tôi không nghĩ là một con thú với chỉ số như thế mà nó lại hiền như thế này. Để lúc nào có chuông vàng thì tôi sẽ quay lại thuần hóa nó sau. Ở khu vực tôi chuyển sinh lúc đầu, bây giờ nó đã xuất hiện một con robot ở đây rồi. Con này thì không biết là phải thuần hóa làm sao. Nó chỉ có bảo là chế tạo một con robot mẹ này để triệu hồi ra nó hay là một con gì đó vĩnh viễn. Đọc qua thì cũng không hiểu cho lắm. Con này là thú của Pugnacer. Tôi sẽ thử giết nó để xem có rớt cái bản vẽ ra không. Khi nó chết thì có vẻ như là không có gì rồi. À suýt nữa thì quên là tôi còn một con Rex điện nữa. Lúc đầu mới bắt xong quên chưa có cưỡi thử. Con Rex này người nó luôn có điện anh em ạ. Tức điện liên tục luôn. Và điện của nó có thể phóng ra bất cứ lúc nào. Và đặc biệt là điện của nó có thể truyền được luôn. Chứ không phải là giật một phát rồi thôi đâu. Mà sát thương của con này nó cũng khá là cao. Đây là chỗ đông thú này. Giật điện một con, nó lan sang mấy con khác luôn. Nếu mà thú đông hơn, tôi nghĩ là nó sẽ truyền đủ luôn đấy. Và chắc chắn là tôi sẽ không quên đặt tên cho các bạn hội viên trên kênh của tôi. Hiện tại vào cái thời điểm quay video thì đang có 8 hội viên. Tương lai có thêm hội viên thì tôi sẽ đặt cho tất cả luôn. Có lẽ là bây giờ tôi sẽ cần phải bắt một con gì đó để farm metal. Ví dụ như là một con Ankylo. Ở khu này tôi bắt gặp một quả trứng của Magma sâu. Con Magma hình như là nó có thể farm được metal mà. Và đặc biệt là nó có thể nung được trên người nó luôn cơ. Có trứng con này rồi thì chắc là không cần Ankylo nữa đâu. Trộm trứng con này về ấp là ngon luôn đấy chứ. Mà tôi trộm có quả trứng thôi mà nó dí quá trời dí luôn đấy. Tôi phải quay lại cái chỗ nghỉ chân, thu gom lại toàn bộ thú, rồi nhanh chân chạy khỏi đó. Tôi đi loanh quanh ra giữa map thì gặp một con Mid Pegasus. Máu của nó là 13 tỷ. Thêm KO. Khả năng cao là đến gần sẽ bị tấn công luôn đấy. Tốt nhất là tránh xa khu đó ra. Nhưng không biết đi thế nào thì tôi lại quay lại cái chỗ cái mỏm núi đó. Chỗ này là cái chỗ dừng chân trước đó của tôi đấy. Dù sao thì con Magma sâu nó cũng đã quên rồi. Bây giờ thì tôi đặt mấy cái đuốc để ấp trứng nó luôn. Kiếm lấy một con farm metal, nung metal cho nó sướng. Thời gian nở setting trong thế giới thì tôi để khá là nhanh, nên là cũng không cần phải chờ lâu đâu. Và không biết may mắn làm sao nó nở ra sinh đôi luôn mà. Tôi chăm sóc cho cả hai con. Cho đến khi hai đứa nó lớn thì tôi làm luôn cho hai cái yên cưỡi. Mà không hiểu sao nó lại không farm được metal. Cào cấu quặng metal mà toàn ra đá không á. Hay do con này nó là của mob, bị tắt cái tính năng farm metal rồi nhỉ? Cái này thì cũng như không. Ủa vậy nó nở sinh đôi ra cho tôi để làm gì nhỉ? Có giá trị lợi dụng gì đâu. Sau đó tôi có mở máy tìm thú để tìm mấy con thú trong mob meat và tìm được một con Doe này. Nhưng tên của nó bây giờ là Basia. Ngoại hình của nó khá là chiến và đẹp hơn bản gốc nhiều. Tôi cũng vừa mới thuần hóa được thôi. Không những là cái ngoại hình của nó bắt mắt đâu, khi nó dùng cái đuôi để đập, nó còn rung chấn nữa cơ. Hiệu suất farm của nó cũng khá là tốt. Lúc nó cuộn tròn để lăn, nó còn có thể nhảy được nữa cơ. Đây là một đổi mới của con Doe Decorus. Và tôi cũng vừa mới thuần hóa được một con Maywing nữa. Thế nó có bộ lông vàng lạ, kèm với tên của nó cũng khá là lạ, nên thuần hóa thử xem nó là giống loài gì. Trong quá trình đó thì tôi có ốp được một cái sàn trên lưng con rùa đá. Nhưng màu sắc của cái nền thì không được đẹp cho lắm. Nó có tên là Tech Foundation, nhưng nguyên liệu chế tạo của nó là Crystal và Metal, như kiểu là treo đầu dê bán thịt chó vậy á. Còn con Maywing thì không có tác dụng gì khác cả. Nó không khác gì một con Maywing thường hết á. Chỉ có khác cái là bộ lông thôi. Con mít thứ hai mà tôi tìm được đó là một con Wukong. Nó ở tít trên núi cao luôn ấy. Nó có một cái bộ lông vàng óng kèm với một cái áo choàng khá là ngầu, còn gác sau lưng cái cây gậy như ý nữa. Không biết là lúc đánh nhau nó có lấy cây gậy ra để xoay giống như trong chóng tre của Nobita không nhỉ? Cũng khá là tò mò đấy. Nhưng để thuần hóa được nó thì sẽ cần phải có chuông vàng cơ. Và con tiếp theo tôi tìm thấy là một con ngựa. Nó có tên là Starza. Ngoại hình của nó khá là đẹp. Nghe bảo hình như là con này nó có thể tiến hóa được hay sao á. Tôi cũng không rõ, nhưng mà cứ bắt về để sưu tầm thôi. Lúc bắt xong thì không thấy nó có chiêu thức gì cả, không khác gì một con ngựa bình thường luôn. Sau đó tôi có tìm trong cái danh sách của thú mít. Tôi thấy có một cái tên khá là dài, trong đó nó còn có chữ boss nữa. Cũng tò mò không biết mặt mũi nó thế nào. Tôi băng qua đồi vượt qua ngàn chông gai thì cũng đến được cái chỗ mà con đấy nó đang ở. Và nó là một con kinh công với 360 tỷ máu và 27 triệu % sát thương. Con này cái chỉ số của nó khủng khiếp thật chứ. Tầm này mà lao vào một búng thì thừa, một đá thì dư. Tôi quay lại cái bờ biển lúc đầu. Ở đây tôi gặp một con Crystal Basaltic Emperor, một con rùa thần siêu khổng lồ luôn. Nó to khủng khiếp luôn đấy chứ. Con này thì là dạng thú hiền, cũng cần phải có chuông vàng thì mới thuần hóa được nó. Ở ngay dưới chân nó thì có một con sói Alien. Con này thì có thể thuần hóa bằng thịt thường được, cho nên là tôi sẽ thuần hóa nó luôn. Với cái bộ giáp của Mid, 2k giáp mỗi món thì con sói này không cắn được tôi luôn mà. Tôi cứ đâm liên tục cho đến khi nó bỏ chạy. Lúc nó chạy thì móc nỏ ra bắn thêm vài phát nữa là xong rồi.
Hồi nãy thì tôi có kiếm được vài miếng thịt cừu, cho nó ăn thì sẽ thuần hóa nhanh hơn đấy. Con sói này thì cũng không khác gì con sói bình thường cả, chỉ khác cái là nhảy cao hơn, với có cái ngoại hình đẹp hơn thôi. Sát thương nó gây ra thì cũng khá là yếu. Chắc có lẽ là tôi sẽ phải đánh boss của map để kiếm element rồi. Tôi có tìm đến được một cái hang trông nó khá giống với hang Tech, và bên trong nó yêu cầu 3 cái đầu của 3 con boss cơ bản. Vậy khả năng cao đây là boss Overseer rồi. Nếu vậy thì tôi sẽ cần phải đến mấy cái trụ thường thì mới có thể đánh được mấy con boss cơ bản. Ở khu vực này thì chắc là bên sa mạc là gần nhất rồi. Vừa mới đến nơi tôi gặp một con Glacial, Gigano nó đang đứng ở đó. Ngoại hình con này nó khá là lạ, nhưng con này trông không dễ ăn một chút nào nha. Giờ lao vào khéo bị nó cắn chết luôn đấy chứ. Để cho cái chỗ này nó an toàn thì tôi sẽ cần phải dụ cho nó rớt xuống dưới như này thì mới có thể an toàn được. Bên trong cái trụ này thì mỗi loại boss nó có 4 con, từ dễ cho đến khó luôn. Và chắc có lẽ là tôi sẽ chỉ đánh Gamma thôi, vì tôi chỉ cần element thôi mà, nên không cần phải đánh hết đâu. Nhưng bây giờ thì tôi sẽ cần phải có một con thú thì mới có thể đánh boss được. Trong lúc đang suy nghĩ nên bắt con gì để đánh boss thì tôi gặp một con gà Tây cổ đại. Ở trên đầu nó còn có một cái huy hiệu gì đó nữa cơ. Đọc qua thông tin của nó, khi tôi giết nó, tôi sẽ nhận được cái món Instant Golden Kibble. Thứ mà từ đầu đến giờ tôi không biết kiếm ở đâu hay là phải chế tạo ở đâu. Hóa ra là phải đánh con này thì mới rớt ra. Mà để đánh nó an toàn thì tôi sẽ cần phải tìm một nơi nào đó cao ráo hơn để bảo vệ cái ngôi nhà của tôi trước đã. Sau đó tôi sẽ lấy con Wyvern ra để đánh nhau với nó. Tôi không biết là nó mạnh yếu như nào. Tôi làm liều đáp xuống chơi tay đôi với nó luôn, nhưng suýt nữa thì tôi cũng chơi dại luôn. Con gà Tây cổ đại đó nó triệu hồi ra mấy cái tên lửa. Tên lửa nó bắn cực kỳ thốn luôn nhá. Và đó không nhanh tay khéo chết luôn đấy chứ. Tôi hồi lại máu cho con Wyvern bằng cái bình máu của mob. Không biết nó là của mob nào, nhưng hiệu suất của nó cũng khá là tốt đấy. Không đánh được trực diện thì tôi sẽ chơi điếm tối một chút, là tôi sẽ đánh từ trên đầu xuống. Và nhờ như thế mà tôi có thể giết được nó. Ở chỗ này thì nó có đến 2 con như thế lận, một con gà Tây với một con Rex. Sau khi giết được 2 con thì tôi có được 7 miếng Instant Golden Kibble. Ngon lành, vậy là tôi có thể thuần hóa được mấy con thú ngon nghẻ để đánh boss kiếm element rồi. Con thú đầu tiên tôi muốn thuần hóa đó chính là con Glacial Gigano này. Nó ăn cái món Kibble mà tôi vừa mới kiếm được, nhưng tôi sẽ cần phải chế thêm tên ngủ của Pack Nature. Với cái số lượng hiện tại thì chắc là không đủ rồi. Tôi sẽ cần phải farm nhiều quả đen hơn. Sau một lúc vừa farm vừa chế tạo thì tôi có được 160 mũi tên. Thế này là dư để bắn ngủ nó rồi. Và để an toàn thì tôi sẽ đu người lên trên vách núi như này. Như này thì nó sẽ không làm gì được tôi, và tôi cũng sẽ an toàn hơn rất nhiều. Sau khi cho nó ăn cái món Kibble đó xong thì sẽ cần phải có cái yên cưỡi nữa. Và con này thì nó sẽ dùng cái yên cưỡi của con Gigano bình thường. Khi cưỡi nó thì tôi thấy nó có một cái chiêu thức là thả mưa bụi. Cái này là gây sát thương trong một khoảng thời gian, nhưng mà chỉ trong phạm vi bụi nó rơi thôi. Sát thương cơ bản của nó chưa tăng cũng được hơn 2k, cũng khá ổn đấy chứ. Ở cái góc này có một con mini boss. Tôi thả mưa bụi vào nó thử thì có vẻ như là con boss này nó quá trâu. Cắn thường thì được 13k, nói chung là cũng khá ổn đấy chứ. Nhưng với 13k sát thương thì chắc là không giết được con Phantom Mammoth đó rồi. Máu của nó là 75 triệu cơ. Có lẽ nên đi đánh nhau với mấy con tầm cỡ hơn thì sẽ dễ thở hơn nhiều đấy. Trong cái mob Barados nó có mấy cái bình XP, có thể cho thú uống nó mà không cần phải đi cày cấp nhiều. Tính ra là 3 cái mob này nó kết hợp với nhau cũng khá là ăn ý đấy chứ. Nhưng nó sẽ bùng nổ hơn nếu kết hợp với cả Abyss. Và mấy cái lọ XP đó thì nó sẽ có một cái bàn chế tạo riêng của nó. Nguyên liệu chế tạo thì cũng khá là rẻ thôi. Tôi sẽ chế tạo thử một lọ và cho con Gigano nó uống trước thử. Uống một bình và làm mắc cấp độ luôn anh em ạ. Như vậy là tôi đã có một con thú để đánh boss ngon lành rồi. Một con thì chắc là chưa đủ đâu, khả năng là phải thêm 1-2 con nữa đấy. Còn về artifact của map thì tôi cũng không biết vị trí của mấy cái đấy ở đâu cả, cho nên là tôi thêm cái mod chế tạo artifact vào cho nó nhanh. Mỗi một cái artifact nó chỉ cần 100 mạch điện và 500 metal ingot là xong rồi. Metal thì không lo, nhưng mạch điện thì sẽ cần phải đi farm khá nhiều đấy. Hiện tại thì tôi có 2 phương án. Phương án 1 sẽ là đi farm ngọc trai. Phương án 2 là sẽ đi săn mấy con thú tech. Và chắc chắn là tôi sẽ thử 2 cách luôn để xem cách nào nó sẽ nhanh hơn. Trước tiên thì tôi sẽ đặt một cái bàn fabricator xuống và lên đồ điện cho căn cứ luôn. Đặt thêm vài cái đèn nữa cho nó sáng nhà sáng cửa. Ôi, tôi đặt cái đèn lên trên cái sàn. Bây giờ nó không khác gì một cái sân khấu di động luôn. Và để farm được ngọc trai nhanh, tôi có tìm hiểu ra được một cách, đó là bắt con cá angler. Nghe bảo là nó sẽ có thể farm được ngọc trai từ mấy cái vỏ sò hay là cái gì đó đấy. Để lặn xuống bắt nó dễ dàng hơn thì tôi sẽ cần phải có một cái áo lặn trước. Sau đó là xuống dưới bắt đại một con.
Sau khi thuần hóa xong thì tôi có thể cưỡi được luôn, nhưng nó thì lại không farm được ngọc trai. Tôi không biết là lý do tại sao, hay là do thú của mob nó không farm được. Thế này thì không ổn cho lắm rồi. Tôi sẽ chuyển sang phương án 2, đó chính là dùng cái máy tìm thú và đi săn mấy con thú tech. Trong này thì tôi thấy có 3 loại. Raptor thì không nói rồi, con Strider thì nó không có mạch điện, còn con Crofted Tech Rex thì tôi không biết là nó có mạch điện hay không. Tôi sẽ đánh dấu và tìm nó thử. Vị trí của nó là trên đảo núi lửa, nhưng khi tôi vừa mới đến nơi thì nó chết rồi. Nó bị con gì đó tấn công, ngay kể cả con Deep Worm còn không chịu nổi nữa cơ mà. Tôi tò mò gửi Gigan lên trên đó để tìm hiểu. Thì đó là một con sói Guardian, máu của nó là 200k, phần trăm sát thương của nó là chỉ có 400 thôi, nhưng không hiểu sao nó lại khỏe như thế. Tôi sẽ tìm cách để thuần hóa nó luôn. Khi tôi vừa mới quay lại chỗ con rùa thì có một con Deep Worm nó tìm tới. Tôi đã nghĩ là sẽ không sao đâu, nên thành ra là chủ quan. Nhờ thế một con Deep Worm nó cắn nổ hết mấy cái lò của tôi luôn. Nó cắn xong mấy cái lò là mấy cái nền của tôi cũng bị lỗi theo luôn cơ. Tôi phải đặt lại mấy cái lò mới. Còn cái nền sàn bây giờ thì lúc ẩn lúc hiện, cho nên là tôi gỡ hết luôn. Cứ để nó nhấp nháy như thế thì cũng khó chịu. Để cho nó trơn nhẵn như này cũng được. Còn con sói kia thì chắc chắn là sẽ phải thuần hóa nó rồi. Mấy khi gặp được mấy con thú mạnh như này. Vừa mới thuần hóa xong là có con Wyvern nó đến hỏi thăm. Con sói này thì có khả năng giật điện, nó khiến con Wyvern nó nghỉ bay luôn. Trông khá là ghê nha. Sát thương nó vừa cao mà sát thương nó còn lan nữa chứ. Ngoại hình thì có vương miện, trông ngầu phết, phù hợp để đánh boss kiếm element rồi. Phương án kiếm mạch điện của tôi nghĩ là tôi sẽ đi tìm bọn Tech Raptor. Farm bọn nó thì chắc là sẽ nhanh hơn nhiều đấy. Khi tôi đến cái vị trí của nó, ở đây là một cái rừng đỏ, và bên trong đó phải nói là một rừng Raptor luôn cơ. Raptor nó nhiều như thế này thì farm Tech Raptor thì mấy hồi. Sau khoảng 1 tiếng đồng hồ farm trong đó, tôi tìm Tech Raptor. Nó còn không kịp spawn luôn mà. Nhưng dù sao thì cũng đã có được hơn 2.000 mạch điện rồi. Tôi nghĩ là cái số lượng này cũng đủ rồi đấy. Bây giờ thì tôi sẽ quay lại cái trụ bên sa mạc và xem lại những cái artifact cần thiết, rồi lần lượt chế từng cái một. Tổng cộng là nó có 13 cái. Thực ra là tôi chỉ có đánh 3 con thôi, tại vì con Manticore thì nó cần đến 3 cái loại móng nữa. 3 loại móng Wyvern này thì tôi lười đi săn lắm, cho nên là tôi sẽ bỏ qua luôn. Và đây là 3 con thú mà tôi sẽ mang vào để đánh boss đây. Tôi đã tăng điểm tối đa cho 3 con luôn rồi. Con boss đầu tiên là con rồng. Con rồng thì chưa đầy 5 giây đã chết rồi. Quá nhanh, quá nguy hiểm. Tiếp theo là đến con nhện. Con nhện chết còn nhanh hơn con rồng cơ. Đến con khỉ thì tôi chỉ cưỡi một con sói vào thôi, chứ đánh 3 con thì nó hơi ngợp. Thực ra là một mình con sói đã ngợp rồi ấy chứ. Sau khi đánh xong 3 con boss, tôi có được 140 cái element. Với cái số lượng này thì tôi nghĩ chắc là đủ rồi đấy. Bây giờ thì tôi sẽ nướng thêm một ít thịt cá nữa là có thể bắt đầu chế tạo được cái chuông vàng rồi. Khi tôi bắt đầu chế vài cái, tôi chợt nhận ra là chỉ cần chế một lần là sẽ được 15 cái luôn. Tôi chế 4 lần, nó được hẳn 60 cái luôn mà. Không biết là với 60 cái này thì sẽ có thể thuần hóa được những con gì. Tôi thấy nó có thời gian sẽ bị hỏng nữa. Tôi làm ngay một cái tủ lạnh, định bảo quản cho nó lâu hơn, nhưng đen một cái là không thể bỏ vào trong tủ lạnh được. Vậy là phải chịu để cho nó hư rồi. Tôi đặt nó xuống ô số 0 và con đầu tiên tôi muốn thuần hóa đó chính là con rùa thần này. Theo ống nhòm thì nó yêu cầu là ăn 2 cái. Tôi nhảy xuống tìm chỗ để đút cho nó ăn. Tìm mãi thì mới biết là phải đút từ chân cơ. Và nó thì chỉ cần ăn một miếng là xong rồi. Khi thuần hóa xong thì có thể cưỡi được luôn. Con này thì nó to khủng khiếp luôn anh em ạ. Chiêu thức của nó thì tôi thấy nó khạc ra một cái quả cầu màu xanh phát nổ, và một cái chiêu thức gì đó nhìn cũng không rõ cho lắm, nhưng sát thương của nó là 90 mấy triệu luôn đấy. Đấy là một phát cắn còn chưa tăng điểm nha. Có khi nào tôi chỉ cần bắt một con này thôi là có thể săn bằng thế giới không nhỉ? Tôi chạy ra rương map để tìm con Pegasus nhưng lại không thấy nó đâu cả. Thay vào đó tôi chỉ thấy một con Dragon vàng. Con này thuần hóa bằng cách là đút ăn. Theo ống nhòm nó ghi là 9 cái, nhưng khi tôi đút một cái là xong luôn rồi. Ngoại hình của con rồng này nó khá là đẹp. Tôi thấy nó có 3 chiêu thức. Đầu tiên là khạc điện này. Chiêu khạc điện thì không lạ gì nữa rồi. Chiêu thứ hai là triệu hồi ra ánh sáng xung quanh. Cái này là gây sát thương diện rộng này.
Và chiêu cuối cùng là triệu hồi ra mấy cái vòng trên đầu, và từ bên trong mấy cái vòng nó bắn ra mấy cái thanh kiếm. Tôi thấy nó giống phim kiếm hiệp rồi đấy. Phim kiếm hiệp nó có cái chiêu gì nhỉ? Có phải là vạn kiếm quy tông không? Hình như là nó ấy chứ nhỉ? Mấy cái chiêu thức của nó là có thể spam được liên tục luôn cơ. Một phát đánh của nó là gần 300 triệu sát thương luôn. Bắt được mấy con này có khi là phá đảo game rồi còn gì nữa nhỉ? Đi tới đâu là chết đến đấy luôn cơ mà. Mà từ trên bờ xuống dưới nước là nó có thể đi được hết. Tôi mở máy tìm thú để tìm mấy con mít khác để thuần hóa tiếp. Nó còn khá là nhiều loại. Tôi thấy có 2 con Wukong, 2 tên giống nhau như được tách ra. Trước đó thì tôi có gặp một con rồi, còn loại thứ 2 thì tôi chưa gặp. Cái tính tò mò nổi lên, tôi bay đi tìm con thứ 2. Thì nó không khác gì con Wukong kia cả, chỉ khác cái là to hơn thôi. Nó cũng thuần hóa bằng cách là đút ăn thôi. Lúc tôi đang dọn mấy con ăn thịt xung quanh thì nó lao tới tấn công tôi. Tưởng đâu là xanh cỏ luôn rồi, ai ngờ sát thương nó gây ra chỉ có mười mấy triệu thôi. Và ngay cạnh đó luôn tôi thấy có một con dragon khác. Ngoại hình của nó thay vì là màu vàng thì nó sẽ là màu đỏ. Tôi dùng nỏ móc bám vào người nó rồi thuần hóa nó luôn. Mấy con này cũng chỉ ăn một miếng là xong rồi. Chiêu thức con này thì không khác gì con dragon vàng cả, nó chỉ có thay đổi màu sắc thôi. Chưa gì đã thấy 2 con dragon đã bá đạo rồi đấy. Bây giờ sẽ là đến con Wukong này. Theo ống nhòm thì sẽ phải ăn 9 miếng, nhưng tôi cho ăn 1 miếng là xong rồi. Khi tôi leo lên cưỡi nó thì cơ thể của tôi cũng được to lên, trông như người khổng lồ luôn ấy. Và điều mà tôi nghĩ là nó sẽ cầm cây gậy ra để múa, nó sẽ không có đâu anh em ạ. Cái đấy chỉ là hình ảnh thôi. Nó có đúng một chiêu là triệu hồi ra mấy cái cục gì đó từ trên đầu và phóng tới như này thôi. Đến con thứ 2, nó không khác gì con to kia cả, chỉ có cái là ngoại hình nhỏ hơn thôi. Ống nhòm thì ghi là 20 miếng, nhưng khi đút cho ăn thì 1 miếng là xong rồi. Ôi, nó không khác gì con Wukong to xác kia luôn, chỉ là nhỏ hơn thôi chứ chiêu thức y chang. Cũng không hiểu sao tại sao lại tách ra 2 phiên bản như thế luôn đấy. Lúc dọn cái túi đồ, tôi thấy là tôi có nhận được 3 cái quả cầu màu xanh. Không biết là nhận được từ bao giờ. Chắc là lúc đi phá làng phá xóm này nhận được mà không biết đấy. Trong cái đống đồ đó, tôi có được một cây rìu chiến, sát thương mỗi phát chém là cũng được 800. Nói chung là cũng tạm được, nhưng với một cái thế giới như thế này mà cầm cây rìu chạy vào thì chắc là xanh cỏ mất. Còn con Blade này nữa, tôi sẽ thuần hóa nó luôn. Nó là con Dudu Rex, nhưng được chỉnh sửa lại cái bộ lông với ngoại hình trông chiến hơn. Còn bộ chiêu thức thì không có gì thay đổi cả. Tiếp theo là một con Manticore với ngoại hình với cái viền cánh khá là đẹp. Mấy con chỉ số khá là khủng mà thuần hóa khá là dễ. Con Manticore này đẹp ghê ấy trời. Mà nó thì cũng chỉ có 2 chiêu thức thôi. Một chiêu là gầm lên để gây sát thương, và chiêu thứ 2 là dùng đuôi để gây sát thương. Sát thương cũng cao phết đấy chứ. Trên đường quay về tôi gặp một con boss khác. Con này là 600 tỷ máu, con trước đó là chỉ có 360 tỷ thôi. Không ngờ là trong một cái thế giới lại xuất hiện 2 con như thế này luôn đấy. Còn mấy con có thể chế tạo được bên trong cái bàn triệu hồi này, tôi có tìm hiểu sơ qua thì đây không phải là boss, mà đây là những con thú đã được thuần hóa sẵn rồi, chỉ chế tạo và thả ra thôi. Dù sao thì trong thế giới vẫn có 2 mục tiêu để tôi có thể đánh. Nó là 2 con boss mà lúc nãy tôi gặp đó. Bây giờ thì tôi sẽ đặt tên cho mấy anh em trong hội viên vào trong mấy con thần thú này đã. Đặt tên xong thì bây giờ tôi sẽ cần tăng điểm tối đa cho bọn chúng. Tôi chế tạo mấy lọ XP của mod Paradox, rồi cho mỗi con nó uống một lọ. Nhưng mà không phải con nào nó cũng chịu uống đâu. Có một vài con nó bướng nó không chịu uống luôn cơ. Nếu vậy thì tôi sẽ cho mấy con chịu uống trước và tăng điểm cho bọn nó trước. Còn mấy con không chịu uống, tôi mang nó sang núi lửa để càn quét. Chỉ cần đi đúng một vòng thôi là đủ cấp độ luôn. Cái hang rồng này chúng nó đang sống ấm no hạnh phúc, không cần phải lo nghĩ, không cần phải suy nghĩ gì cả. Rồi không biết từ đâu xuất hiện một thằng trời đánh, nó lướt qua một vòng không có một con nào, sát thương toàn số tỷ thì làm gì có con nào chịu nổi.
Bây giờ sẽ đến 2 con boss. Tôi sẽ tìm đến con boss 600 tỷ trước, không biết nó mạnh yếu ra sao. Tôi dùng con Manticore để thả nhẹ vào đầu nó một phát. Mới chỉ một phát thôi mà mất 70 tỷ máu. Ôi dồi ôi, boss yếu vãi chưởng. Tôi tưởng nó phải khỏe lắm cơ. Tôi đổi sang con Wukong nhỏ, rồi nhảy xuống đấm nhau với nó. Mới đấm có mấy cái nó chết toi luôn rồi. 600 tỷ máu luôn ấy. Mà đấm có mấy phát là chết luôn rồi. Có con nào khỏe hơn không nhỉ? Chứ nếu như thế này thì chỉ cần bắt một con thôi là làm trùm thế giới này rồi. Tôi sẽ tìm đến con boss còn lại và tôi sẽ dùng con Wukong khổng lồ để đánh nhau với nó. Tôi để cho con boss nó đánh trước để xem thế nào. Tốc độ ra đòn của nó cũng khá là nhanh, nhưng với cái chỉ số đam đó thì chỉ có gãy ngứa thôi. Tôi đếm phát đấm của con Wukong, nó đấm đúng 5 phát chết luôn. Giết xong 2 con boss, nó cho tôi mấy con thú này. Mấy con thú này là bên trong cái bản chế tạo luôn đấy. Con bờ te thì được cái ngoại hình cũng khá là hay, và nó thì là hệ độc. Thấy nôn mửa ra mấy cục độc xanh lè. Con Mantis này khá là đẹp, ngoại hình của nó đúng đẹp luôn đấy. Chiêu thức thì chỉ có đúng một cái chiêu nẹt điện thôi, còn lại thì không khác gì một con thú thường cả. Vẫn có thể cầm được công cụ để farm. Tiếp theo là con Argentavis. Con này nó không hiệu ứng bay gì cả, lúc bay nó cứng đơ như tượng luôn, không có một cái animation nào cả. Và cái vị trí ngồi cưỡi của tôi thì nó hèn gì đâu luôn. Cuối cùng là con Sabertooth này. Con này thì nó không có chiêu thức gì cả, không biết là bị lỗi hay bị gì. Tôi dùng chiêu không được luôn, chuột trái chuột phải hay là gì đó không dùng được gì hết. Được mỗi cái là ngoại hình đẹp thôi. Đánh xong boss, nó cho tôi cái áo này. Khi mặc lên tôi có hiệu ứng giống như kiểu đang chơi game tu tiên vậy á. Cái này giống cái giai đoạn đang nạp VIP 5 này, thiếu mỗi cái chữ trên đầu nữa thôi là y chang. Cái vòng nó chạy theo trông cũng khá đẹp ấy chứ. Và cuối cùng là trải nghiệm con xe hơi này. Đây là lần đầu tiên tôi trải nghiệm xe hơi trong ARK luôn đấy. Nó cũng là một thứ mới lạ. Và đó cũng là kết thúc quá trình tôi trải nghiệm và khám phá trong cái mod mid này rồi. Cái mod này thì thú khá là đẹp. Tôi thấy nên kết hợp với mod gì đó có boss giống như Abyss, nó sẽ hay hơn nhiều đấy. Chứ thú thì mạnh, còn boss thì yếu. Thật sự là chơi cái mod này nó cứ bị thiếu cái gì á. Và còn khá là nhiều thú mà tôi chưa có thuần hóa hết. Các bạn có thể tải mod ở dưới phần mô tả để trải nghiệm nốt nhá. Và đừng quên cho tôi xin một like kèm với một đăng ký giúp tôi đạt được 100.000 sub trong năm 2026 này nhá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.